Đây là một bo BC FX3U 14MT đang được cấp nguồn và nối bằng nhà cáp RS232 và cổng com trên máy tính, và ngõ ra quy đang được kết nối với một cái còi. Đây là giao diện trên SCADA. Em sẽ Xin chào các anh chị, em tên là Linh, kỹ sư của ATS SCADA Lab. Hôm nay em xin hướng dẫn các anh chị cách đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ PLC Mitsu FX3U 14MT lên phần mềm Ateraver Server sử dụng dây cáp RS232. Để hiểu rõ chi tiết hơn, xin mời các anh chị đi vào phần hướng dẫn của em. Tiếp theo, em xin hướng dẫn anh chị các bước đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ PLC Mitsu FX3U 14MT lên phần mềm Ateraver Server. Thì đầu tiên các anh chị cần phải đấu dây cấp nguồn cho PLC và cắm dây cáp RS232 vào cổng com cho máy tính. Để sử dụng phần mềm Ateraver Server thì trên máy các anh chị cần phải cài ATS SCADA. Thì cách tải và cài gói ATS SCADA này em đã hướng dẫn ở clip trước, các anh chị có thể xem lại. Sau khi đã cài xong thì các anh chị mở phần mềm Ateraver Server lên, chạy với menu admin, chọn new, click thêm channel mới, đặt tên. Đây mình sẽ đặt Mitsu, chọn driver. Ở đây em sẽ dùng driver đó là Mitsubishi Zero. Rồi bình. Ok. Tiếp theo đây là chọn cấu hình truyền thông. Thì ở đây là chọn cổng com để biết được máy các anh chị đang nhận cổng com nào. Thì các anh chị cái chuột phải vào biểu tượng Windows, chọn Device Manager, chọn vào port. Ở đây đang hiện cổng com 6 là đang nhận serial com. Ok, ở đây chúng ta sẽ chọn com 6. Ở đây chúng ta sẽ mở phần mềm lập trình PLC lên để cấu hình các thông số truyền thông cho PLC. Đây là phần mềm Word dùng để lập trình cho PLC Mitsu. Tiếp theo chúng ta sẽ cấu hình truyền thông cho nó, chọn RS232, bao ray chọn 38400, cái setup để mặc định. Ở trên PC này đang có đoạn code là dùng để nhấp nháy vùng M0 và M1 và so sánh vùng nhớ D0, D1 lớn bằng 10 thì sẽ out ra các vùng nhớ Y. Sau khi đã cấu hình xong truyền thông của PLC thì chúng ta sẽ cấu hình truyền thông trên phần mềm Ateraver Server này tương ứng. Thì đối với dòng FX3U thì bao ray này là theo Mitsubishi Zero thì mặc định sẽ là 38.100 và chúng ta sẽ cấu hình là 7, data bit là 7, parity là even, stop bit là 1. Thì các thông số này là đang để mặc định trên PLC theo của dòng Mitsu FX3U. Rồi connect, sau đó cái chuột phải chọn new device, đây là FX3U. Thì ở đây chúng ta sẽ có các vùng nhớ như là vùng X, vùng nhớ Y, vùng nhớ M và vùng nhớ D. Ở đây chúng ta cũng sẽ có read block setting, là chúng ta sẽ đọc một lần buffer dữ liệu lên. Ví dụ như ở đây chúng ta sẽ khác một xíu so với các dòng PC khác, thì đây chúng ta sẽ chọn như bắt đầu, ví dụ như chọn một cao, đây là số lượng vùng nhớ chúng ta đọc, ví dụ như là ở đây chọn 5 thì chúng ta sẽ đọc từ x1, x2, x3, x4, 5. Okay. Do này nó hơi ví dụ này hơi trùng xíu, ta sẽ ví dụ như ở đây bắt đầu từ 0 mà cao này 5
thì chúng ta sẽ đọc từ x0 cho tới x4, nghĩa là cao này là số lượng vùng nhóm ta đọc. Ok, thì đây là thời gian của chu kỳ quét. Chọn ok. Chọn new, chọn tắt. Ví dụ đây một số tắt như là vùng I2 thì quy ước về format địa chỉ của driver Mitsubishi Zero này sẽ là I2. Các địa chỉ nó là X, Y, M và D. Chấm chết thì đây là địa chỉ bull good, trạng thái status good là kết nối thành công với Bushi. Tiếp theo ba chết. Ok, mình sẽ đọc ngoại tắc ví dụ như là vùng M0 chết, gọi là cử bull. Thì hiện tại vùng M0 này trên BC đang có đoạn code nhấp nháy 01 cho cái vùng M0 này. Tôi sẽ đọc vào một vài vùng nhớ D, ví dụ như D0, ví dụ tôi sẽ đọc D3. D3 thì địa chỉ tiếng của nó sẽ là D3. Kiểu dữ liệu một của nó sẽ là chữ Word. Chúng ta muốn đọc kiểu số phát số âm thì chọn short hoặc là chọn long. Short thì 4 byte. Short thì tiếp theo chúng ta sẽ đọc vài vùng nhớ ở vùng D. Ví dụ ở đây sẽ đọc vùng D3, địa chỉ hướng nó cũng sẽ là D3. Chấm chết thì dữ liệu mặc định nó là kiểu Word. Nếu ta muốn đọc số âm thì có thể chọn short hoặc là chọn long. Thì short là 2 byte và long sẽ là 8 byte. Đây chúng ta sẽ chọn short reply. Ok, theo đọc vùng D4, ví dụ đây là D4 thì chúng ta sẽ đọc thử một vùng double word hoặc là vùng float hoặc là double. Ví dụ đây ta muốn đọc số xà phong thì chọn float là double, thì chọn double. Nếu double thì ở đây sẽ chiếm 8 byte. Ok, byte. Theo ví dụ như ta sẽ đọc D5, nhớ tương ứng sẽ là D5. Nhưng lưu ý ở đây nếu mà dùng tắt D4 này kiểu double thì nó sẽ chiếm tầng 8 byte, là gồm có 4 word. Thì chúng ta phải cắt ra 4 word tiếp theo. Còn nếu không cắt thì ở đây các cả vùng nhớ sẽ bị chồng chéo lẫn nhau. Đây sẽ demo thử. Ví dụ ở đây vùng kiểu double này khi đổi giá trị thì cái tắt tiếp theo cũng sẽ bị ảnh hưởng do đang đọc vùng nhớ. Đó, ở đây khi mà chúng ta thay đổi giá trị của vùng T4 thì giá trị của tắt T5 cũng sẽ bị thay đổi. Thì để khắc phục được cái điều này thì ta phải tạo lại cái tắt.
ví dụ như D5 thì vùng nhớ của nó phải lấy nguồn nhớ của tắt phía trước cộng thêm cho 4, do kiểu double này sẽ chiếm 8 byte tương đương với lại 4W, cho nên ở đây sẽ phải cộng 4 lên. Đây là nguồn D8 thì khi này thì các tắt thay đổi giá trị thì không để được với nhau, không bị chồng chéo nguồn nhớ lên nhau. Ví dụ đây ok. Sau khi tạo xong các tắt thì ta sẽ chọn file save để lưu lại. Đây là số. Tiếp theo ta sẽ mở tag builder lên, chạy với admin. Chọn new project, chọn yes, đặt tên là số, chọn driver là driver plan, địa chỉ IP chính là IP đã kết nối với driver server. Connect, ok, chọn tương với bỏ on để sử dụng tất cả các tắt. Ok, sau đó chúng ta chọn file, chọn project register để đăng ký vào dự án. Như là số BC. Ok, tiếp theo em xin hướng dẫn các anh chị thiết kế một WinForm đơn giản và một phát web đơn giản. Đầu tiên các anh chị mở Visual Studio phiên bản 2019 lên, chọn Create New Project, tạo dự án WinForm. Đây, chọn đơn giản này luôn. Đặt tên cho dự án. .NET phần 1 đây là 4.5. Ok, đây là giao diện thiết kế của một WinForm đơn giản. Tiếp theo sẽ hướng dẫn các chị sử dụng các tool. Đầu tiên ta sẽ chọn iRiver. Tiếp theo sử dụng iLabel để đọc các vùng nhớ lên. Chỉnh một xíu thì lớn lên. Ok, tắt cho nó, sẽ đặt trong một ATE Keda Setting. D3 đây sẽ là D4, đây sẽ là tắt D5. Tiếp theo ta chọn các button để điều khiển nhấn, điều khiển mở ra. Tương tự
chúng ta sẽ đặt tắt cho nó iDriver, tắt name i2. Đây sẽ là i3. Ta sẽ sử dụng một số hình ảnh để làm tắt cho cái vùng mở ra i2 và i3. Ví dụ đây sử dụng hình cái bơm làm demo, đặt tắt cho nó iDriver, active value cũng sẽ là 1, active sẽ là 0, may active ta chọn bơm 2. Tiếp thì chọn màu xanh, taxi thì ta chọn màu sáng. Ok, ta sẽ copy ra cho vùng tiếp theo, đặt tắt cho nó. Đây sẽ là vùng i2, và đây là vùng ta sẽ đặt nó vùng i3. Ok, tiếp theo ta sẽ demo cho một tấm hình trong vùng nhớ M0. Ví dụ đây sẽ chọn một nút nhấn xem như là một bóng đèn, sẽ đặt tắt cho nó. Hình active ta sẽ chọn button, ví dụ button 2, ta sẽ chọn button 1, xanh. Passing ta sẽ chọn sáng. Ok, ta sẽ đặt tắt cho nó. Ta sẽ cùng nhập M0, ta sắp xếp làm một xíu cho nó đẹp. Ok, sau khi thiết kế giao diện WinForm và đặt tắt xong, chúng ta sẽ nhấn Start để chạy lên, mở ATR Server lên. Thì các quật để được hiển thị lên, mình nhớ hiển thị lên, và M0 thì đang 1 thì đèn đang sáng. Ta sẽ ghi một vài giá trị lên, ví dụ như D3 là kiểm soát, ta sẽ có số âm. Tiếp theo chúng ta sẽ nhấn on off các vùng i2 và i3. On i2 sáng, motor sáng và giá trị là 1. i3 sáng và là 1. Ok, thì mình sẽ tắt đi. Tiếp theo thì em sẽ quay PC thực tế đang kết nối. Đây là một board PC FX3U 14MT đang được cấp nguồn và nối bằng cáp RS232 và cổng com trên máy tính, và ngõ ra Wi đang được kết nối với một cái còi. Đây là giao diện trên SCADA.
em sẽ nhấn kích gọi ra thì trên giao diện đã sáng và kênh còi cũng đã nhấp nháy. Trên PC i2 đã được sáng lên. Tiếp theo sẽ nhấn gọi ra i3 thì PC cũng đã sáng và tắt đi thì còi cũng đã tắt và tắt cả i3. Trên giao diện cũng đã tắt và trên PC cũng đã tắt hết các ngọn ra. Tiếp theo thì em xin hướng dẫn các anh chị thiết kế một file web đơn giản. Thì để chạy được file web thì và WinForm trên cùng lúc thì các anh chị đầu tiên phải sử dụng tool iWeb Service thì giúp cho file web được kết nối và đọc được dữ liệu từ Altera Web Server. Đây chúng ta sẽ đặt iDriver chọn bọt cho nó 50. Local host server này sẽ là địa chỉ IP của kết nối với Altera Web Server. Okay. Sau đó chúng ta sẽ chạy WinForm lên. Thì để thiết kế một trang web thì đầu tiên các chị cần phải truy cập vào ODC, chọn program file, Vertebral, chọn Fastweb Designer, copy template này. Sau đó bắt ra thư mục các chị muốn deploy trang web. Đây ví dụ là web, bắt vào. Tiếp theo chúng ta sẽ mở Fastweb Designer lên, chạy việc luôn. Chọn new. Ta sẽ có cái cấu hình ở đây chính là cấu hình trên WinForm chúng ta vừa mới cấu hình. Đây là 9050. Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ thiết kế một vài component cho nó. Đây component tôi sẽ demo đơn giản, chọn iCAD. Đây là i2, đây tắt i2, đây tên tắt, đây là tắt, chọn i2. Ok. Theo nhấn Ctrl C Ctrl V để copy ra, sau đó sửa lại tên và tắt. Đây là i3. Okay. Đây là 10 D3. Ok. Đây vùng D4. Rồi tắt D5. Ok. Sau đó ta sẽ lưu lại, lưu đè vào đường dẫn web và file template chúng ta vừa mới copy đều file này. Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ mở IIS lên. Ta sẽ add một website, tên cho nó số, chọn đây là .NET 4.5. đường dẫn này chính là đường dẫn chúng ta vừa mới copy, pha chứa thư mục template.
Đây chúng ta sẽ chọn IP cho nó, chọn bọt để chúng ta chạy website. Ok. Sau khi tạo xong trên iOS thì chúng ta sẽ kích vào nút browser 192.168.1.56 2.9080 để mở trang web lên. Đây là giao diện website đơn giản từ các web. Ta sẽ mở Terra Server lên, ta sẽ thử đổi giá trị ở đây, ví dụ như đây đổi vùng D5. Ok thì đã thay đổi được, đổi D4. Ok ta sẽ đổi Y2. Ok thì các giá trị trên website đã nhận real time. Như vậy là chúng ta đã kết nối thành công đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ PC lên Terra Server và thiết kế một WinForm và phát web đơn giản. Như vậy thì em đã hướng dẫn xong cho các anh chị cách đọc và ghi dữ liệu trực tiếp từ BLC Mitsu FX3U 14MT lên phần mềm Terra Server sử dụng dây cáp RS232. Cảm ơn anh chị đã theo dõi.